Những nhóc Einstein. Chúng ta đang đi trên tàu vũ trụ tên lửa yêu thích, bay nhanh qua bầu trời xanh. Những nhóc Einstein. Hãy lên tàu, sẵn sàng khám phá. Có rất nhiều điều để khám phá. Những nhóc Einstein. Chúng ta sẽ đi thực hiện nhiệm vụ. Bắt đầu đếm ngược. 5, 4, 3, 2, 1. Tất cả hãy tới chỗ tên lửa. Hãy khởi động tên lửa. Chúng ta sẽ đi du lịch bằng tên lửa yêu thích, bay nhanh qua bầu trời xanh. Những nhóc Einstein. Lên tàu nào, sẵn sàng khám phá. Có rất nhiều điều để tìm hiểu. Những nhóc Einstein. Nhanh lên nào, chúng ta đi.